có thực sự có tình bạn trong sáng giữa nam và nữ không? Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Ngẫm Quanh Ta. Quý vị thân mến, tôi không tin vào trường hợp này. Mặc dù nhiều người tin rằng mối quan hệ giữa nam và nữ có thể hoàn toàn trong sáng và không phải lúc nào cũng phải liên quan đến tình yêu lãng mạn, nhưng cũng có những người có quan điểm khác. Trong thế giới hiện đại, nhiều người cho rằng tình bạn giữa nam và nữ có thể tồn tại và phát triển mà không cần sự lãng mạn. Họ tin rằng sự hiểu biết, tôn trọng và hỗ trợ có thể là nền tảng của một mối quan hệ đặc biệt giữa hai giới. Những người ủng hộ quan điểm này thường nhấn mạnh rằng tình bạn không nên bị giới hạn bởi các quy tắc xã hội hay giới tính. Tuy nhiên, có những người vẫn giữ quan điểm truyền thống, tin rằng tình bạn giữa nam và nữ thường khó tránh khỏi các yếu tố tình cảm. Họ lo ngại rằng thời gian và gần gũi có thể dẫn đến những cảm xúc phức tạp, đặt ra những thách thức khó khăn cho mối quan hệ. Mặc dù có sự chia rẽ trong quan điểm, quan trọng nhất là cách mỗi người hiểu và xử lý mối quan hệ giữa nam và nữ. Một số người có thể duy trì một tình bạn trong sáng và không phải là tình yêu, trong khi người khác có thể gặp khó khăn trong việc giữ cho mối quan hệ không vượt qua ranh giới nào đó. Thực tế, đối với mỗi người, sự khác biệt trong cách họ đánh giá và xây dựng mối quan hệ có thể làm nổi bật sự đa dạng và phức tạp của tình bạn giữa nam và nữ. Tình bạn nam nữ luôn là vấn đề gây tranh cãi. Có người cho rằng tình yêu không có sự phân biệt giới tính. Vậy tại sao tình bạn lại phải phân biệt nam nữ? Hơn nữa, mỗi người đều có ưu điểm riêng. Nếu vì khác biệt giới tính mà ngay cả tình bạn cũng không thể có được thì có phải là quá vô nhân đạo không? Trên thực tế, câu hỏi này cần phải có tiền đề. Đó là bạn còn độc thân, có bạn trai hay bạn gái hay đã kết hôn? Nếu một người không còn độc thân mà vẫn nói chúng tôi chỉ là bạn bè thì tôi chắc chắn không tin. Khi bạn đã có người yêu rồi, hành động của bạn không chỉ tính đến bản thân mà còn tính đến những người bạn yêu thương. Nếu bạn ở bên cạnh cô ấy, trò chuyện về cuộc sống và tâm trạng với người khác và sau đó đối tác của bạn chỉ ra điều đó khi anh ấy không vui, bạn có thể nói một cách chính đáng rằng chúng tôi chỉ là bạn bè và không có chuyện gì xảy ra cả. Thực ra, khi hai người ở bên nhau, họ phải là bạn thân của nhau, nếu không thì tình yêu của bạn có thể lúc đầu bạn không nghĩ nhiều về nó, nhưng rất nhiều cảm xúc sẽ nảy sinh khi nói về nó. Hầu hết bạn thân nam và bạn tâm giao nữ đều giả vờ mơ hồ, ai sẽ gặp bạn khác giới hàng tuần và trò chuyện hàng ngày nếu họ có bạn đời. Biểu tượng của tình yêu và sự giao tiếp giữa các cá nhân là biết giữ khoảng cách cần thiết giữa con người với nhau. Bạn có thể có những người bạn khác giới, nhưng bạn không thể có những người bạn khác giới rất thân thiết. Bạn có thể gọi họ bằng tên nhưng không được nịnh nọt vì biệt danh chỉ dành cho các cặp đôi. Khi chia sẻ, bạn có thể nói về mọi thứ nhưng không nên chia sẻ mọi chuyện lớn lao, bất kể thời gian hay chủ đề. Bạn có thể đặt câu hỏi khi trò chuyện, nhưng đừng nói về cảm xúc vì những lý do khác ngoài việc chỉ tìm người để nói chuyện. Nếu bạn không có người yêu nào đó thì dù bạn có bạn khác giới hay không thì ít nhất một trong hai người không có suy nghĩ gì về người kia. Hoặc khi bạn độc thân và tự do, không ai thực sự quan tâm đến việc bạn có bạn thân khác giới. Nhiều khi điều mọi người quan tâm trong tình bạn khác giới là khi đối phương cư xử như vậy, bạn sẽ cảm thấy bối rối và khó chịu. Vì vậy, nếu bạn nói rằng cả hai đều có bạn tình và có tình bạn trong sáng khi thường xuyên tiếp xúc với người khác thì bạn chỉ đang tự lừa dối chính mình. Một người đàn ông vẫn nhớ bạn nhiều hơn bao giờ hết và không thường xuyên liên lạc với bạn chỉ vì điều này trong thế giới tình cảm. Một số người rất thích một ai đó và mong muốn phát triển mối quan hệ với họ, nhưng lại không thể bày tỏ cảm xúc của mình. Họ chọn cách trả giá im lặng và im lặng đề phòng, không dám nói ra hay bộc lộ những suy nghĩ, hy vọng trong lòng. Có một sự vị tha nhất định trong cách tiếp cận này, nhưng nó cũng có nguy cơ đánh mất hạnh phúc và dẫn đến một cuộc sống cô đơn. Một số người đàn ông không giỏi thể hiện tình yêu bằng lời nói ngọt ngào, nhưng họ sẽ chứng tỏ tình cảm sâu sắc dành cho bạn bằng hành động. Họ sẵn sàng làm mọi việc vì bạn, hy sinh và luôn ở bên cạnh bạn nhưng họ không thể diễn tả bằng lời. Những người đàn ông này luôn có bạn trong trái tim và luôn nghĩ về bạn.
Họ yêu nhau sâu sắc nhưng không có ý định liên lạc với nhau thường xuyên, vì họ tin rằng chỉ có sự tin tưởng và ổn định lẫn nhau mới có thể duy trì mối quan hệ lâu dài. Người đàn ông yêu bạn sẽ làm việc chăm chỉ để hoàn thành công việc một cách nhanh chóng chỉ để được gặp bạn và lắng nghe tiếng nói của bạn. Công việc là một phần không thể thiếu của mỗi người. Nó không chỉ mang lại thu nhập mà còn cho phép chúng ta tự lập và có khả năng mang lại hạnh phúc và hỗ trợ cho những người chúng ta yêu thương. Ngay cả khi họ thích nhiều thứ và có tình cảm sâu sắc với bạn, họ cũng sẽ không bao giờ coi thường tầm quan trọng của công việc hay xem nhẹ nó. Một người đàn ông thực sự yêu bạn sẽ bày tỏ tình cảm sâu sắc với bạn bằng sự chờ đợi và kiên nhẫn. Anh ấy sẵn sàng chấp nhận những khuyết điểm của bạn, cùng bạn trưởng thành và làm nhiều điều cho bạn. Anh ấy sẽ luôn quan tâm đến nhu cầu và cảm xúc của bạn, làm việc không mệt mỏi để chăm sóc bạn và tạo ra một môi trường an toàn và ấm áp cho bạn. Anh ấy sẵn sàng đầu tư thời gian và sức lực để cùng bạn trải nghiệm những niềm vui nỗi buồn trong cuộc sống. Họ hoàn toàn chú ý đến mọi thứ về bạn và mong muốn được ở bên bạn suốt đời. Một người đàn ông yêu bạn sẽ không buông bỏ những suy nghĩ nội tâm ngay cả khi anh ấy không thường xuyên liên lạc với bạn. Anh ấy sẽ cố gắng hoàn thành công việc và cuộc sống của mình một cách nhanh chóng để có thể gặp bạn, ôm bạn và chia sẻ suy nghĩ của mình với bạn. Anh ấy sẽ dành tất cả những suy nghĩ và sự quan tâm của mình cho bạn trong một thời gian giới hạn. Anh ấy sẽ dùng hành động và sự kiên nhẫn để vượt qua rào cản thời gian và không gian, khiến bạn cảm nhận được tình cảm sâu sắc và sự bền bỉ của anh ấy dành cho bạn. Trong tình yêu, chúng ta không thể chỉ nhìn bề ngoài, không thể chỉ nghe những lời ngọt ngào. Đôi khi, tình cảm chân thật sâu thẳm trong trái tim đối phương còn có sức nặng hơn lời nói rất nhiều. Điều quan trọng là chúng ta phải cảm nhận được tình yêu của nhau bằng trái tim, trân trọng tình cảm của nhau và đừng dễ dàng bỏ lỡ người thực sự yêu mình. Mỗi người đều có quan điểm và cách riêng trong các mối quan hệ và chúng ta phải hiểu và bao dung lẫn nhau. Dù là thể hiện tình yêu bằng những hành động thiết thực hay thể hiện sự nhớ nhung bằng cách thường xuyên tiếp xúc, mấu chốt nằm ở sự thấu hiểu và thấu hiểu ngầm giữa nhau. Chỉ thông qua sự hỗ trợ và hiểu biết lẫn nhau thì một mối quan hệ ổn định và tốt đẹp mới có thể được thiết lập. Tình yêu không chỉ là sự giao tiếp bằng lời nói mà còn là sự thể hiện sự thấu hiểu và quan tâm ngầm. Dù địa vị thế nào thì mối quan hệ giữa hai người cần được chứng minh bằng hành động, chỉ có chờ đợi và quan tâm lẫn nhau mới có thể thiết lập được mối quan hệ hạnh phúc bền vững hơn. Vì vậy, khi bạn tìm được một người sẵn sàng trả tiền cho bạn, sẵn sàng mang đến cho bạn hạnh phúc, sẵn sàng đồng hành cùng bạn suốt cuộc đời thì bạn phải trân trọng nó. Suy cho cùng, trên thế giới này không có nhiều người thực sự yêu bạn và muốn chung sống với bạn cả đời. Vì vậy, đừng dễ dàng bỏ lỡ tình yêu đích thực. Khi tìm thấy nó hãy nhớ nắm lấy và trân trọng nó mãi mãi nhé. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe, chúc quý vị nhiều sức khỏe, xin chào và hẹn gặp lại.